Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Cuộc Sống Nga. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Hôm nay tôi sẽ trải nghiệm cùng các bạn cách lái xe ở Nga như thế nào. À, Lái xe ở Nga khác với Việt Nam là đường phố của Nga thì chỉ có ô tô thôi. Chỉ có mùa đông thì hoàn toàn không có xe máy, mùa hè thì lác đác có vài cái xe máy. À, Cách lái xe ô tô như thế nào, ở Nga như thế nào thì xin các bạn cùng tôi trải nghiệm nhé. Nào chúng ta bắt đầu lên xe. Và ô tô ở Nga thì rất là rẻ các bạn ạ. Và ví dụ như tôi đang đi con Nissan X-Trail đời 2017. Hiện nay với cái giá cái xe của tôi thì nó tầm khoảng tiền rút ở Nga thì nó vào khoảng 1,5 triệu. Triệu rưỡi thì tính ra tiền Việt Nam thì nó là 20.000 đô. 20.000 đô là khoảng gần 500 triệu và có đầy đủ chức năng. Đây, các bạn xem có cả màn hình full. Đấy. Và quay trở lại với lại cái trải nghiệm lái xe ở Nga thì đầu tiên khi mà các bạn lên xe cũng giống như Việt Nam thôi. Nhưng mà tuy nhiên ở Nga ấy là bắt buộc phải thắt dây an toàn. Thứ nhất là bảo vệ cho mình, cái thứ hai là không bị phạt. Đấy, phải thắt dây an toàn. Đấy. Và cái điều thứ hai nữa là khi bắt đầu lăn bánh ấy là chúng ta phải chú ý qua gương cái xe phía sau và bật xi nhan trái. Nào bắt đầu. Đấy, bắt đầu chở bánh. Các bạn cùng tôi trải nghiệm. Đường ở Nga khác với đường Việt Nam là trong thành phố thì họ có những đoạn đường họ cho phép đi tới 80 km. 80 km thế nhưng mà họ cho phép bạn cộng thêm 20. Nghĩa là bạn có thể chạy tới 100 km trên giờ. Nhưng mà nếu mà các bạn mà chạy đến 101 km là bạn đã bị phạt. Và có rất nhiều hầm chui ở trong thành phố. Đây là một cái hầm chui dưới lòng đất. Nghĩa là đi để vượt tránh đèn xanh đèn đỏ. Đây các bạn xem cái đường hầm tương đối dài. Đây, cái đường hầm này cái đường hầm này thì dài 3 km. Hôm nay hơi tắc đường. Đây, các bạn thấy là đường hầm ở Nga như thế. Trong đường hầm thì có rất nhiều quạt thông gió để nó hút không khí thải từ khí khói của xe thải ra và để lưu thông không khí. Có các cái trong đường hầm thì là chỉ có vạch liền và cấm không được xe nào vượt ở trong đường hầm. Và khi vào hầm thì tất cả xe phải bật đèn pha, bật đèn sáng. Một cái điều khác biệt ở Việt Nam so với Việt Nam đấy là ví dụ như khi chúng ta đang đi thế này mà có còi của xe cứu thương hoặc xe cứu hỏa là bắt buộc tất cả các xe phải nhường đường cho xe cứu thương và xe cứu hỏa, phải đi nép lại một bên để nhường đường cho xe cứu thương và xe cứu hỏa. Đấy là điều bắt buộc. Nếu như mà ai không tuân thủ thì tài xế xe cứu thương họ sẽ trên xe của trên xe cứu thương họ luôn có camera hành trình và họ sẽ lưu lại và họ gửi cho cảnh sát, và người đấy sẽ bị gọi lên lên đồn cảnh sát và bị phạt. Mức độ nhẹ thì bị phạt tiền, mức độ nặng dần lên thì có thể là thu bằng hoặc là có thể bị truy cứu hình sự. Này và bên này những cái vấn đề nhường đường cho xe cảnh sát, xe cứu thương, xe cứu hỏa là rất là nghiêm, nên tất cả bắt buộc tất cả đều phải nhường đường. Một cái điều nữa là
khi mà chúng ta đi trên phố mà có cái vạch đến có thể là ngã tư, ngã ba, ngã tư, có thể là không ngã ba ngã tư, nhưng mà trên đường mà có cái vạch ở dưới đường dành cho người lối sang đường của người đi bộ thì bắt buộc các xe ô tô mà thấy có người đi bộ sang đường là bắt buộc phải nhường đường cho người đi bộ, khi người đi bộ đi ngang qua mới được đi. Vấn đề thứ hai nữa là bên Nga rất nhiều các cái đường tramvai, tức là đường tàu ấy, tàu điện ấy, họ đi bên Nga vẫn còn rất nhiều tàu điện. Tàu điện thì có những cái tàu điện thì họ đi sát bên lề đường, nhưng mà có những cái tuyến tàu điện thì họ đi đặt cái đường ray ở giữa đường. Khi các bạn thấy tàu điện họ mở cửa cho hành khách xuống thì bắt buộc bạn phải dừng lại và chờ cho hành khách xuống hết, và cái tàu điện đấy họ đóng hết cửa lại, họ bắt đầu chuyển bánh, lúc đấy bạn mới được phép đi. Đấy là điều bắt buộc. Đấy, các bạn thấy là cái đường hầm rất là dài. Vì có một cái xe bị hỏng chết máy dọc đường, cho nên là hơi tắc đường một chút. Đối với những cái bạn nào mà lần đầu tiên sang Nga, hoặc có thể là sang Nga lần thứ 2, thứ 3 mà muốn trải nghiệm lái xe ở Nga mà các bạn không có bằng lái Nga thì làm thế nào? Thì các bạn các bạn có cái bằng lái xe ở Việt Nam rồi thì các bạn đổi cái bằng lái xe Việt Nam sang bằng lái quốc tế. Thì khi sang Nga các bạn có thể vẫn được phép lái xe bình thường. Và khi cảnh sát giao thông hỏi thì các bạn bắt buộc phải trình cái bằng lái xe quốc tế và cái bằng gốc của lái xe ở Việt Nam ấy. Và nếu như cái bằng gốc đấy bạn dịch ra được tiếng trước khi bước sang, mà các bạn dịch công chứng bằng tiếng Nga càng tốt. Đấy. Có nhiều bạn đã hỏi tôi là muốn lái xe sang Nga học tập và công tác một thời gian ngắn thì muốn lái xe thế nào? Thì đơn giản thôi, các bạn chỉ việc đổi cái bằng Việt Nam sang bằng quốc tế, và mà khi đi thì nhớ phải mang theo bằng gốc, và nếu có dịch công chứng được cái bằng gốc thì càng tốt. Cái bằng quốc tế không cần dịch. Đấy, các bạn lưu ý như vậy. Đấy, chúng ta đã ra khỏi đường hầm. Còn một vấn đề gì nữa mà tôi lại quên nhỉ? Về vấn đề lái xe. Còn một vấn đề nữa là bạn có thể thuê xe tự lái ở Nga. Có cái vấn đề này rất hay và khác với Việt Nam. Đấy là thuê xe tự lái ở Nga thì các bạn phải đăng ký vào cái ứng dụng của Yandex. Thì cái này khi mà có điều kiện, có thời gian này tôi sẽ hướng dẫn các bạn sau về cụ thể cái này. Thế nhưng mà trước khi bạn muốn lái xe tự lái thì cái thứ đầu tiên đấy là các bạn phải đăng ký, phải cài cái ứng dụng Yandex cho thuê xe tự lái. Thì khi các bạn ấn vào cái ứng dụng đấy thì bạn có thể tìm được cái xe nào, cái xe ô tô nó tự lái nào nó ở gần bạn nhất. Ở Nga nó khác, cái là cái xe tự lái nó nằm ở khắp nơi, tất cả các ngõ ngách, các phố ở trong thành phố. Bởi vì là khi chúng ta muốn tự lái thì chúng ta chỉ cần dò tìm cạnh cái vị trí đứng của chúng ta ấy là có cái xe nào không, nhãn hiệu gì, ta ưng cái loại xe nào thì ta đến nơi đấy ta bật mở chìa khóa xe trên ứng dụng và cứ thế ta đi, không phải mất tiền xăng, không mất phải xăng họ tự đổ. Và cái thời gian đi là tính theo phút. Ví dụ một phút là 8 rúp thì tầm cỡ chắc là khoảng mấy nghìn đồng tiền Việt Nam thôi, cũng rẻ. Đấy thì khi các bạn đi xong, đi đến đâu thì các bạn chỉ việc khóa xe lại, cũng khóa xe trên ứng dụng và để xe tại đấy thôi. Và sau đấy lại có người khác khi có người khác thuê thì họ lại từ mở ra họ đi, chứ bạn không phải mang xe về nơi cũ bạn trả. Đấy, cái khác, cái hay của cái xe tự lái ở Nga là như vậy. Nghĩa là các bạn đứng bất kỳ vị trí nào, bạn tìm thấy cái xe bạn cứ thế đi, và khi bạn đi xong thì bạn cứ vứt ở đâu cũng được, vứt ngoài cánh đồng cũng được, vứt trong rừng cũng được, bạn thích bỏ đâu bỏ. Đấy. Nhưng mà cái điều bắt buộc là sau khi đi xong ấy là các bạn phải khóa xe lại và tắt cái ứng dụng đi, thoát ra khỏi cái ứng dụng đấy. Và tiền thì mình trả theo trên thẻ.
trả qua thẻ ngân hàng chứ không trả bằng tiền mặt, và họ thu tiền qua thẻ trên cái ứng dụng đấy. Đấy, có cái điều rất hay là như vậy. Nếu như các bạn nào mà biết tiếng Nga thì rất thuận tiện là các bạn cài cái ứng dụng đấy. Nhưng mà cái ứng dụng đấy thì bắt buộc là phải có khi mà cài đặt ứng dụng, đăng ký vào cái ứng dụng đấy thì các bạn bắt buộc phải có cái photo hộ chiếu này, photo bằng lái xe này và một số giấy tờ nữa. Đấy, để nhập vào, nghĩa là khi đăng ký ấy, thì các bạn họ yêu cầu là nó sẽ quét những cái giấy tờ đấy để phòng trường hợp là bị kẻ gian hoặc là bạn lấy cắp cái xe đấy. Thì ở Nga mà họ không sợ cái chuyện là lấy cắp xe, như lấy cắp xe như khi mà các bạn đã đăng ký vào ứng dụng. Thì khi bạn đăng ký vào ứng dụng rồi thì họ sẽ kiểm tra, có một cái động tác là kiểm soát cái giấy tờ của bạn đấy, nên họ không sợ mất cắp. Cho nên khi mà các bạn trả xe thì các bạn vứt xe bất cứ nơi đâu cũng được, vứt trong rừng được, vứt ngoài đâu cánh đồng cũng được, chẳng sao cả đấy. Xăng bạn không phải đổ. Thế nhưng mà khi mà các bạn gây tai nạn ở Nga, một cái vấn đề nữa là có bạn băn khoăn là khi mà bị tai nạn ở Nga thế nào. Tai nạn ở Nga chẳng có sao cả. Các bạn khi không may bị tai nạn thì các bạn cứ gọi cho cảnh sát giao thông đến. Cảnh sát giao thông đến họ lập biên bản, thế là xong. Hai người cầm biên bản đi về. Người nào bị hỏng xe thì cầm cái biên bản đấy đến cái công ty bảo hiểm ấy, bảo hiểm xe ấy. Đấy, các bạn đến công ty đấy thì họ sẽ mang cái biên bản của công an khi mà xảy ra tai nạn đấy, họ có cái chữ ký của công an đấy. Nếu mà tai nạn nặng thì mới cần, còn nhẹ thì các bạn chả cần hai người tự ký với nhau. Và các bạn cầm cái tờ giấy đấy ra công ty bảo hiểm, đến cái trụ sở công ty bảo hiểm mà bạn mua bảo hiểm xe ấy. Đấy, họ sẽ khám nghiệm xe và họ sẽ bồi thường thiệt hại cho bạn. Trước kia thì họ bồi thường bằng tiền, nhưng mà bây giờ thì họ chỉ định đến một cái gara của họ để mình sửa cái xe, khi nào mà trả về nguyên bản của bạn thì thôi. Đấy, nó có cái điều rất hay. Cho nên là khi mà tai nạn ở trên đường ở Nga thì chả cần phải chửi bới gì cả, chẳng cần phải đánh nhau gì cả, thậm chí còn bắt tay nhau cười và hút thuốc vui vẻ. Xong đấy thì đường ai đấy đi. Và tiền trả thì tiền sửa xe thì do công ty bảo hiểm trả, các bạn không phải trả đồng nào cả. Tuy nhiên nếu như các bạn mà lái xe mà bị nhiều lần bị lỗi vi phạm giao thông, bị nhiều lần bị tai nạn, thì khi bạn mua đăng ký bảo hiểm lần tiếp theo thì cái giá mức bảo hiểm nó sẽ tăng cao lên. Ví dụ như là hiện nay là bảo hiểm xe, những cái xe của tôi đây là một năm là tầm khoảng 12.000. Đấy là bình thường. Còn nếu như bạn lái xe mà bạn bị va quệt, bạn tai nạn nhiều, bạn có vi phạm giao thông nhiều thì cái tiền bạn phải nộp khi bạn mua bảo hiểm lần sau nó sẽ tăng lên, thậm chí là 15.000, 20.000, ví dụ thế. Đấy, tôi xin chia sẻ với các bạn một số vấn đề về trải nghiệm lái xe ô tô ở Nga như thế nào. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi cái video của chúng tôi. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để theo dõi những video tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Hẹn gặp lại.